ui dây phải một bà đó rồi này dân mình run su sedai pi prek perlem ngើបឡើងមកគឺថាមកដល់បឹងជីវិតអ្នកនេសាទពិបាកតែសប្បាយមើលអាដើមទៅបុកម៉ានហើយឡើយដុះស្លឹកលឹកទ្រូបុកដុះដើមនេះអាគេដាំយ៉ាងងាប់ដុះហើយដុះអូយដាំពតអីគេពតអីគេពតតកួនគេអូម៉េចពតដីអាហ្នឹងគឺពតដីវាណាអញ្ចឹងដើម្បីវាដាំតកួនដាំកញ្ឆែតណាអូវាពតបវេនវាជួលដីបឹងមានគេជួលទេធម្មតាបឹងមានម្ចាស់ហតា500មួយឆ្នាំចំui dây phải một bà đó rồi này sọt mùi là khò mà khọt lằng ruồi nhỉ như này đến tình này ốc côn mấy nó bàn mấy nó nhỉ đấy viên kia toàn cái thư vi rồi ốc côn mà chứ tầm lơi thầm chỉ cúng mớm nó như thật thê thật thác tuy là thực tầm co tầm thứ lụt mà mẹ liền pi crop mà là muốn con châu phải chích đập và lưới đây chút đi Việt Đà vậy á miền Pì là Việt Đà miền Pì Việt đi thế đó miền Pì Đà và miền Pì đi thế mình ọt phắc lên bia phắc cái gì mà cay hả